心，遇到冷雨剩下幾多串燈，受到串串落寞架於我身，心飄雪仍是青衫薄怎對抗極低溫心。遇到細緻浪漫飄積我襟，全情關心熨貼段段無瑕，情是針線，原是花布，與你最終相信得到愛，含情舊語默默記載。留在了這瞬間芳華時代，情若是全人類會寫詩句，抱着佳句，靠在一旁唇邊千醉萬醉。Cao Thái, mọi việc làm theo kế hoạch. Cao Thái, bên phòng tuần bộ vừa điện thoại tới, nói là có thể lãnh món hàng rồi. Cho người đi lấy đi. Hương Linh, Hương Linh, Hương Linh, sao em lại dạy dột như vậy? Anh không đáng cho em hy sinh như vậy đâu. Hương Linh, Hương Linh. Đừng có vậy mà anh thân. Anh đã có nói rồi, anh không mong chúng ta không có danh phận mà. Em chỉ là vì hạnh phúc của đời mình thôi. Hương Linh, em yên tâm. Anh sẽ dùng đời của anh để đền đáp cho em. Ôi chết, anh Tấn Hân đã vô trọng bấy lâu, không biết thế nào. Yên tâm đi, lần này Lý Viện trưởng coi cho Tấn Hân là bác sĩ khoa tinh thần số 1 toàn quốc đó. Tấn Hân không có bị gì đâu. Lần này nhằm lúc ông tới Thượng Hải đi họp, khó khăn lắm mới rút thì giờ tới chẩn đoán cho Tấn Hân. Lý Viện trưởng. Viện trưởng thế nào? Tôi đã coi qua căn bệnh của Thiệu tiên sinh, xác định chuẩn đoán và dùng thuốc của Âu tiên sinh đã là một phương pháp trị liệu tốt nhất rồi. Tôi sẽ cho thêm Thiệu tiên sinh một loại thuốc, mong là có thể giảm nhẹ ảnh hưởng xấu của thị giác thần kinh. Làm phiền ông. Cảm ơn ông. Xin lỗi, đáng lẽ muốn cho anh một hy vọng. Đã cho rồi. Cặp mắt của tôi có bị trở xấu, tôi cảm thấy rất vui. Bài dạy học rất là tân tiến, nó không chừng không lâu sẽ có thuốc mới. Con người được cởi mở một chút đã là trị liệu tốt nhất. Được các vị quan tâm tới tôi thiệt là cảm thấy hạnh phúc. Còn trẻ như vậy mà bị chết thì là tội nghiệp mà.
Không thể nào. Không đâu. Không phải là thằng Sương. Không. Không phải. Không phải thằng Sương. Nó mới vừa ra khám mà. Không phải thằng Sương. Không phải. Tấn Sương, tối qua con làm tới cửa tiệm làm tới trời tối. Bà tưởng là con ngủ đêm ở cửa tiệm thôi. Ai ngờ đã không gặp được mặt con lần cuối cùng. Tôi phải đi gặp nó. Bác à, bình tĩnh lại đi mà. Bình tĩnh lại, bình tĩnh đi. Mặc kệ tôi đi. Bác à, bác đừng có đi. Bác đi rồi chỉ khiến cho bác đau lòng. Bác ngồi xuống đây đi, ngồi đi. Hả? Coi chừng. Bác Châu, trinh thám của phòng tuần bộ đã tới. Anh muốn thấu hiểu dạo này Tấn Sương có kết quán dai không? Không thể nào. Thằng Xuân đã chứng chạc rồi. Không kết quán dai đâu. Anh Tân Hưng, Châu trinh thám chỉ là muốn hiểu rõ câu chuyện mà thôi. Chúng tôi đã hỏi qua Đinh sư phụ của tiệm quê phục. Được biết nạn nhân trước khi xảy ra chuyện, trên người có giữ 10 đồng bạc và 6 cái nút vàng quý giá. Sau đó tất cả đều mất, chắc là bị cướp. Nhưng nếu như là cướp xác thì trên mình của Tấn Sương sao lại có nhiều vết tích bị đánh đập như vậy? Cái lúc bà Phương bị chết thì chồng của bà thì là ghét hai anh em tụi nó dữ lắm. Không biết có phải hắn làm không đây? Tôi nghĩ rất có thể là người của hội Xích Long làm. Tại vì hôm đó Trang Hùng Thẩm Liệt là người của hội Xích Long. Có thể là anh em của họ tới để mà trả thù. Cảm ơn các vị đã cho manh mối. Chúng tôi sẽ điều tra tiếp. Một lại, hai lại, ba lại, và quyên tạ lệ. Tấn Sương à, con trở về đi Tấn Sương. Tại sao lại bỏ bà như vậy chứ? Tại sao? Người tóc bạc khóc người tóc xanh, thiệt tội nghiệp quá. Tôi đưa anh về trước nha. Phải đó. Ba hãy về nghỉ ngơi đi. Làm phiền Đinh sư phụ nha. Bác à, xin đừng có đau buồn quá. Xin dừng bước. Một lại, hai lại, ba lại, và quyên tạ lệ. Tiểu sư phụ, đừng có đau buồn quá. À phải, anh Thái có nhờ tôi chuyển lời, thiệt là xin lỗi. Vì đang điều tra chuyện của Tấn Sương cho nên không thể tới. Cảm ơn các vị. Cảm ơn. Người của phòng tuần bộ để điều tra. 2 tháng trước Phương Tiên Sinh đã rời khỏi Tần Hải. Chuyện của Tấn Sương chưa chắc là có liên can tới ảnh đâu. Có phải là cướp xác hay không? Cũng tại tôi không tốt. Nếu hôm đó tôi không đưa bộ nút vàng cho Tấn Sương, với lại 10 đồng cho ảnh đi mua giải, thì tôi nghĩ anh đã không có phản kháng. Thiệu sư phụ, thì xin lỗi. Không liên can tới cô. Phải rồi, đây là ý trời, không có ai muốn đâu. Ông chủ Vinh à, cần phải người điều tra coi có phải là người của hội Xích Long làm không? Không cần. Tôi nghĩ là chuyện này giao cho phòng tuần bộ xử lý thì hay hơn. Yên tâm, hung thủ nhất định sẽ bị bắt thôi. Tấn Sương qua đời rồi. Tôi ở lại cũng không có ý nghĩa gì. Tôi muốn về quê. Cảm ơn Đinh sư phụ. Lâu nay đã dạy cho Tấn Sương
rất nhiều công phu. Thật ra Tấn Sương thì muốn làm một cái áo dài tốt mà. Không biết tại sao hễ mỗi khi mà đụng tới cái áo dài này á là sẽ bị xảy ra chuyện à. Cậu cũng đừng làm nữa nha. Tôi có chừng mực mà. Xin chào. Anh Tấn Hân. Anh thiệt làm không nổi. Anh thiệt làm không nổi. Anh đã quên sao? Bác sĩ kêu anh phải nghỉ ngơi cho nhiều. Anh giúp không nổi Tấn Sương để hoàn thành cái áo dài đó. Nhưng là ông trời cũng không muốn vậy. Anh Tấn Sương cũng hiểu được. Anh đừng có vậy. Anh không trách anh đâu. Anh không có gì đâu. Bây giờ anh chỉ còn lại ba anh. Anh không thể để cho mình bị gì đâu. Yên tâm đi. Anh biết suy nghĩ vậy là được. Hai đường à? Ừ. Anh muốn dọn về ở với ba để chăm sóc ông. Dạ được. Wow, sao mua nhiều đồ ăn vậy? Làm sao mà ăn hết? Bác trai thích ăn ngọt, anh Tấn Hân lại thích ăn giòn, cho nên phải mua cho nhiều một chút. Thằng Hân thì được hạnh phúc quá đi. Cháu chưa qua nhà đã giống như con dâu rồi. Đâu những là vậy. Cả việc cháu đòi giúp cho chị có không cho, chị để cháu rửa chén mà thôi. Thì ích kỷ. Chị không biết mặn hay ngọt, làm sao mà nấu. Phải rồi con dâu con à. À phải, anh Tấn Hân đâu sao không thấy? Ba Anh Hân. tới rồi hả? Đẹp quá. Cô giúp tôi nha. Đẹp lắm, đẹp lắm. Sao cái này không có giống như mấy cái dù mình thường mua? Cái này không phải là mua, của anh tự vẽ đó. Anh tự vẽ à? Anh muốn là vẽ thêm mấy kiểu trước, mai này có thể dùng được. Hả? Mai mốt đã không thấy đường rồi. Chị Lan. Không có sao đâu. Đây là sự thật, anh không có ngại người ta nói. Vẽ tranh nhất định phải nhờ cặp mắt. Chỉ cần em nói với anh ở trong dĩa đựng màu gì là anh có thể bắt đầu. Nè, anh hãy cầm cái viết lên. Từ bên tay phải, dĩa thứ nhất là màu đỏ, kế đó là màu tím, rồi đến màu cam với màu trắng. Có được hay không vậy? Wow, thiệt đẹp quá. Đúng là thần kỳ. Dạ phải. Thật ra anh chỉ là đem những thứ ở trong đầu để vẽ ra thôi. Tuy là không được tinh xảo lắm, nhưng mà cũng rất là khá. Đâu nhớ là vậy. Nhìn mấy đóa hoa này thiệt là mông lung và rất là đặc sắc. Em nhìn thấy những tranh vẽ của Tây Dương, họ cũng vẽ như vậy. Trước đó anh cứ nghĩ áo dài là suốt đời của anh. Nhưng sau khi thằng Sương chết đi, anh đã nghĩ suốt được. Nghĩ suốt cái gì? Tôi biết được mai này tôi sẽ bị mù. Tôi cũng sẽ sinh hoạt cho tốt. Tại vì tôi còn có ba và các người quan tâm tới tôi. Anh Đông thì thấy buồn vì cái chết của Tấn Sương. Tôi nghĩ là hay là chúng ta làm một việc gì cho anh Đông đi. Ông chủ Vinh nghĩ là người của họ Xích Long làm hả? Theo tôi cũng nghĩ như vậy. Nhất định là bọn họ trả thù.
Thẩm Liệt bị chết, họ có gì mà không dám làm. Mình cần phải điều tra chuyện này. Bây giờ không dẫn chú Vinh coi nặng chuyện này, cả Hương Linh cũng không cần tự trách, nói là gián tiếp hại chết Tấn Sương. Tôi nghĩ chỉ nhờ phòng tuần bộ điều tra cũng không ra được gì đâu. Được, Thuận Thăng, chuyện này giao cho anh xử lý. Dạ, anh Thái. Nhanh bạn. Chuyện gì đây? Tôi đâu có đụng chạm tới anh chứ. Anh có phải nhận làm người không đây? Hả? Anh bạn. Hồ Trác Phu nói mày là đồ phế thải. Chào bác. Ông chủ Vinh, mời ngồi, mời ngồi. Dạ tự nhiên được rồi. Chuyện gì mà tới đây? Dạ tôi kiếm Tấn Hân. Uống ly trà nha. Cảm ơn bác. Thằng Hân, hôm nay trời tốt, Hải Đường được nói đi thả bộ rồi. Tôi cũng định ra coi tiệm, nhưng mà nó không cho. Đôi chân này là khắc cho tôi hả? Đúng vậy, ông coi đi, đã sắp được rồi đó. Thật ra thì tôi cũng đâu có cần gấp. Tôi có hứa với thằng Hân là phải làm xong cho mau. Nó bây giờ quyết tâm làm người hữu dụng rồi. Kẻ làm cha này á phải làm gương cho nó coi mới đúng chứ. Vậy là phòng tuần bộ điện thoại cho tôi. Họ đã kiếm được Trần Hùng giết Tấn Sương. Đúng là người của hội Xích Long là. Hả? Người đã chết rồi, bắt được hung thủ thì coi như là lấy lại công đạo cho nó. Ây da, wow. Sao vậy? Không gì đâu. Được rồi. Nè. Cảm ơn nhiều. Cái thần già này á còn sống nữa làm gì chứ. Kẻ đáng chết thì không chết, còn người không đáng chết thì lại bỏ đi sớm như vậy. Hay là như vậy ha? Đi cho cái một phòng khác cho bác thay đổi hoàn cảnh, được không? Thằng Sương vẫn chưa qua ngày đầu thất của nó về tới không thấy chúng tôi thì nó sẽ buồn lắm. Tôi phải ở đây á chờ nó về. Tôi phải chờ nó về. Lâu nay anh tưởng mình là lòng dạ sắt đá, nhưng mà không ngờ lúc nãy nhìn thấy bác Thiệu như vậy, trong lòng của anh không có được thoải mái. Là Vinh đã coi bác Thiệu như là chú bác của mình, chứng minh anh đã thay đổi nhiều rồi, khác với hôm xưa. Có lẽ gần gũi với em nhiều hơn. Anh lo sau này em sẽ ăn chay. Em mở ngựa gia trù, không có cổ võ người ta ăn chay đâu. Xe con bên kia. Thôi cõi, không cần phải đưa em còn phải đi mua chút đồ. Vậy anh đi trước. Chào. Chào. Hải Đường, có phải em đã tới không? Để tôi giúp anh. Xin lỗi, tôi không biết là cô. Đâu có sao, để tôi giúp anh để đồ lại đã. Anh ngồi lại đi. Được rồi, làm phiền. Anh Tân Hân không sao chứ? Hải Đường. Chị Thi Lung, vừa rồi anh chị nói cái gì? Không, vừa rồi Tấn Hân làm đất hết đồ, tôi muốn làm lại cho anh thôi. Em mới đi có một chút đã tới nông nổi này, thiệt làm phiền chị. Phải, cặp mắt của anh như thế nào rồi? Tôi không có sao. Hải Đường à, anh thấy mệt rồi, chúng ta về đi. Anh hãy ngồi xuống, em thu dọn đồ. Cẩn thận. Chị giúp em. Không cần, tự tôi làm được rồi.
Chị Thi Lung, chúng tôi đi nha. Anh Tân Hân, chúng ta đi. Chào. Chị Thi Lung. Ý, hai đường. Em tới hả? Ừ, dạ phải. Dạ không, bác trai thích ăn bánh gói quà do chị làm, cho nên em muốn chị dạy cho em. Không biết có làm phiền tới chị hay không? Không đâu, thật ra cũng dễ làm lắm. Có chút mánh khóe thì được rồi. Vậy thiệt làm phiền tới chị. Thơm quá. Em cứ tưởng làm cái bánh thì khó khăn lắm, nhưng sau khi chị dạy cho em thiệt là dễ. Có những chuyện khi nói ra rồi thiệt đơn giản, trái lại nếu không nói thì càng phức tạp hơn. Ngồi đi. Ừ. Chị Thi Lung, em học hành không có nhiều, lại không có được thông minh lắm. Nhưng mà em biết dạo này anh Tân Hân không được vui. Anh bị bệnh. Chắc chị cũng biết, không biết ảnh chừng nào sẽ bị mù. Sau cái chuyện Tấn Sương chết, anh đã đau buồn lắm rồi. Chị cũng thấy hôm qua khi ở công viên, anh nhìn thấy chị đã không có tự đè nén được. Nếu mà anh biết chị đã rõ về cái chuyện anh xâm phạm em là giả, em không dám nghĩ anh sẽ như thế nào. Chuyện này tôi đã không nói ra. Có nghĩa là tôi không bao giờ nói. Tình cảm của con người thiệt là phức tạp lắm. Tôi cũng phải nghĩ tới cảm giác của Hạo Đông. Còn có bác trai. Bác trai đã coi chị với Tấn Hân là một cặp. Nếu như bây giờ tôi khiến Tấn Hân trở về bên cạnh của tôi, Tấn Hân cũng thấy khó xử, và cũng khó nhìn mặt của Hạo Đông. Chị thiệt là tốt quá. Em không ngờ chị vẫn thông cảm cho anh. Chị cũng vậy thôi. Chị cũng vì Tấn Hân mà bỏ hết tất cả. Em không cầu mong gì hơn, chỉ cầu mong cho anh Tấn Hân anh được sống một cách bình an. Có lẽ đây là ý trời. Kể từ ngày anh không muốn liên lụy tới tôi, thì như trời đã định, mọi chuyện không thể hồi đầu. Mời hai vị bên này. Họ đều được cấp. Đây đẹp quá ha. Anh cười cái gì? Anh mới vừa học được một câu ngoại ngữ để hình dung em rất là thích hợp. Nói ra nghe đi. You are so beautiful. Chỉ có lo học mấy câu này vô dụng, chẳng giúp gì được cho công tác của anh. Vì công tác thì có Triệu bí thư giúp cho anh thì được rồi. Trách nhiệm của anh là phụ trách dỗ ngọt em thôi. Chuyện gì? Anh đang chơi gì vậy? Không, để anh coi ngón tay ngọc ngà của em có thon như vậy hay không. Anh thì phải đeo chiếc nhẫn ngọc rồi mới đủ sát khí hả? Anh Tụng Thăng đương nhiên là đủ sát khí rồi. Trương Cậu là người của hội Xích Long. Anh không thèm nói tới một tiếng mà kết liễu nó giùm tôi. Hội tiên sinh, thế lực của hội Xích Long thì là mạnh quá. Quan Phụng Thăng này với sức gì chứ? Vậy phải hỏi lại anh. Cái ngày Trương Cậu chết, có người nhìn thấy xe của anh đậu ở lân cận. Hồ tiên sinh, có lẽ có hiểu lầm gì thôi. Hay là ngồi xuống trò chuyện đi. Tôi không rảnh nói chuyện với cô. Lập tức quỳ xuống rót trà xin lỗi, thì cái chuyện này tôi bỏ qua. Bỏ qua? Anh chưa điều tra rõ ràng mà bắt tôi quỳ xuống rót trà xin lỗi như vậy. Tôi vẫn chưa hỏi anh, sao như con chó đi vô đây sủa bậy vậy hả? Anh nói cái gì? Chủ của tôi là chó đi. Tôi nói là chó điên. Đàn em của anh làm cái chuyện gì thì anh phải rõ chứ. Giết người đền mạng, thiên kinh địa nghĩa. Hồ tiên sinh,
Cái chuyện gì mà nổi giận dữ vậy? Ông chủ Vinh. Ông chủ Vinh, anh dạy đàn em thế nào? Trương Cẩu là người của tôi. Nó không nể mặt của tôi cũng không nể mặt của nó. Trương Cẩu là tên hung thủ mà anh nói để giết chết Triệu Tấn Xương đó hả? Hồ tiên sinh, nếu mà thấy có vấn đề thì báo với phòng tuần bộ đi. Ở đây chúng tôi làm ăn đàng hoàng, không cho người ta tới sinh sự đâu. Báo tuần bộ? Ông chủ Vinh là đại ca bàn hội mà cũng báo tuần bộ hả? Không sao bị người ta cười hay sao? Hồ tiên sinh phải biết nha, tôi làm ăn lớn như vậy, đóng thuế rất là nhiều. Có chuyện phải báo với phòng tuần bộ, có gì là không ổn. Có gì không ổn? Anh không sợ người ta điều tra ra ai sai khiến, giết Trương Cẩu trả thù cho Thiệu Tấn Sương? Anh nói cái gì? Cái chuyện này không có liên can tới ông chủ Vinh. Anh đừng có gom chung lại nhau. Đồng thân, có câu là trong sạch tự biết mà. Nếu như anh cảm thấy mình quang minh chính đại, tôi đề nghị anh hãy đi báo với phòng tuần bộ đi. Giám đốc Trương. Ông chủ Vinh, chuyện gì? Coi Hồ tiên sinh có cần kiếm phòng tuần bộ hay không, nếu cần thì giúp ông đi. Dạ, ông chủ Vinh. Vinh Hào Đông, trong sạch tự biết hả? Có anh trong sạch được bao lâu? Ông chủ Vinh, xin lỗi làm phiền trâu. Tiếp tục. Bây giờ anh mới biết được, thì ra không cần dùng thủ đoạn của xã hội đen vẫn có thể giải quyết được vấn đề. Em nói coi anh có giỏi hay không? Phải mà, người có cách nhất là ông chủ Vinh rồi. Cảm ơn. Phụng Thăng, tôi giao một người ra làm ma thế chết, đóng màn kịch như vậy. Cái vụ Tấn Sương bị chết, Vinh Hào Đông sẽ không nghi ngờ tới anh nữa. Thiệu Tấn Sương thì là đáng chết đó mà. Còn người đó thì không có gì, tiếc là quá nhiều chuyện thôi. Nghe lén tôi nói chuyện với Lôi Mỹ, cho nên tôi không để nó làm hư chuyện lớn của mình đâu. Nói rất đúng. Hảo Đông là người thông minh. Nếu để nó biết chuyện nhất định sẽ truy cứu. Chúng ta sẽ bị phiền đó. Ông chủ Vinh bây giờ bị con Thúy Lung làm mê muội rồi. Tôi có lật ngược cả Thượng Hải lại, nó cũng không biết đâu. Tôi nghĩ Kiều Thái cái thằng ngu này nằm mơ cũng không ngờ là Phụng Thăng diễn cớ chở thuốc lá, lén đưa mớ hàng của mình ra bên ngoài, có phải không đây? Đây có phải là người Trung Quốc thường nói là ám độ Trần Thuân không? Quốc gia của Lôi Mỹ tiên sinh ngày càng được khá ha. Cũng phải mà, nhờ Lôi Mỹ tiên sinh lo lót và Hồ tiên sinh giúp đỡ thì cái phi vụ vừa rồi mới có thể thành công, bán được hết mớ quân quả cho các lộ quân Việt đó mà. Cho nên kiếm được tiền, chúng ta phải chia đều cho ba. Đây chỉ là mớ tiền đầu thôi, mai này còn tiếp tục nữa mà. Giao dịch thuốc phiện tháng này suôn sẻ lắm. Anh em cực khổ rồi. Khai à, tối nay đặt mấy tiệc ở Thất Trùng Thiên, đưa anh em đi chơi vui chút đi. Còn nữa, mỗi người có bao lì xì. Tóm lại là tối nay anh em chơi cho vui vẻ nha. Đã nói anh Thăng kiếm ăn là may mắn nhất mà. Anh Thăng, mời lên xe. Anh Thăng cẩn thận. Đây là chuyện gì? Cô hai à, xin lỗi, chiếc xe bị hư rồi. Tôi phải đi gấp đó. Hay là để tôi đi xe của Hoàng tiên sinh, anh đưa xe này đi sửa đi. Dạ được cô hai. Hiển nhiên. Anh có thường rửa xe hay không vậy? Chuyện gì lãnh cô nương? Như là có chí rận cắn đến nỗi chân tôi bị đỏ hết. Xin lỗi cô, để tôi đi rửa xe. Cô hai, tôi lấy dầu cho cô sức nha, để coi bị ngứa. Cô hai, cô không có sao chứ? Không sao. Lãnh của nương chuẩn bị xong rồi hả? Có thể qua thử rồi.
ơn. Cô hai, tôi đi phòng vệ sinh. Đi đi. Chị mua vé bồ câu có trúng chưa? Dạ trúng cái quỷ gì. Tôi nói thiệt, chỉ nói hôm đó đã gặp thằng họ Thiệu, 2 hôm sau là nó chết mất tiêu. Vậy là đủ xui rồi. Có phải cái thằng mai áo dài hay không? Chắc lại làm chuyện bậy bạ nhiều quá. Giờ đó xui xẻo quá đi. Hôm đó bị quan tiên sinh từ cái chỗ này đuổi ra, chửi tới nỗi mọi người đều nghe được. Người ta nói gì chị không tin thì là ngu quá mà. Chị đúng là ngu quá đi. Chuyện gì nổi giận dữ vậy? Cái con nha đầu này nè, nghe người ta nói bừa bãi. Hiển Nhi, em lại nói cái gì chọc giận cô hai vậy? Người ta nói là anh Thăng đã giết chết anh Sương. Thì phải. Bên ngoài họ đồn là anh không thích Tấn Sương may áo cho em, ghen tuông cho nên đi giết nó. Thì là tức cười mà. Đâu những tức cười, thiệt là vô duyên nữa. Hiển Nhi, em nghe được từ đâu vậy? Chị ở bên cạnh hồ bơi hội sở. Họ còn nói là nhìn thấy anh đã hung hăng đuổi đi anh Sương. Chị hãy suy nghĩ kỹ cho tôi. Họ nói anh Thăng như vậy, tôi phải truy cứu tới cùng. Lúc đó tôi cách bụi cỏ nghe họ nói mà, vốn không có nhìn thấy họ. Vậy được, nhận không ra dáng họ thì nhận tiếng. Ngày mai chúng ta tới đó để nhận tiếng của họ, biết chưa? Hương Linh đừng gây nữa. Không lẽ gì cũng không làm. Người ta nói anh như vậy mà. Kệ họ đi. Như là ông chú Vinh nói, trong sạch tự biết đó mà. Anh vốn không có làm, ngại gì người ta nói. Hiển Nhi, coi em nha, khóc làm giờ cả mặt rồi. Vô rửa mặt đi rồi nấu đồ ăn khuya cho anh ăn. Đi đi. Người ta nói anh như vậy, anh không giận chút nào sao? Không giận đâu, anh vui vẻ cũng không kịp đó. Như vậy đủ chứng minh em thì coi nặng tới anh đó mà. Nè, đừng như vậy. Vui vẻ chút nha. Thăng, thì là đẹp quá. Sao anh biết kích thước ngón tay của em? Anh ở chung với em bấy lâu đó mà, còn có gì mà anh không biết. Người ta nói thông thường một người đàn ông tặng món quà quý giá cho một người đàn bà, nhất định là vì anh đã làm bậy. Người ta cũng nói đàn bà nói như vậy là tại vì họ đã suy nghĩ dớ dẫn. Sở dĩ đàn bà suy nghĩ dớ dẫn là vì họ chỉ biết một mà không biết hai. Được. Vậy thì em không bắt anh chỉ biết một không biết hai. Ngày hôm nay anh sẽ nói hết với em. Quan Phụng Thăng này có ngày hôm nay là vì có em ở đằng sau lưng ủng hộ cho anh. Lãnh Hương Linh là người đàn bà tốt nhất của anh. Anh Thăng, Ý là Hải Đường đó. Minh à, ngừng xe. Hải Đường. Ủa, cô Lãnh, sao ngủ quá vậy? Chị đi đâu? Tôi đưa chị một chặng. Không cần, đi vài bước là tới nhờ. Cảm ơn. Chúng ta đã lâu không gặp mặt rồi, trò chuyện chút nha. Đã lâu không có tới chỗ này thì không có gì thay đổi hết, vẫn được thoải mái. Thật ra nếu chị không rút lui khỏi Phụng Vũ Đài thì lúc nào cũng như những người khác ra vào trụ sở cao nhã này mà. Bây giờ sinh hoạt của tôi được vui vẻ lắm. Mở mắt ra là biết mình phải làm cái gì. Đi tới chợ thấy con cá tươi là nghĩ tới phải nấu món canh nào cho hợp khẩu vị của anh Hân. Chị thì không hối hận đã rút lui khỏi Phụng Vũ Đài. Mỗi ngày có thể vì người mình yêu thích giặt đồ nấu cơm, rồi đi thả bộ với ảnh. Sau đó bạn Thảo nên ăn mì hay ăn cơm. Tôi đã thấy hạnh phúc lắm.
Thật ra đàn bà người nào cũng muốn có hạnh phúc hết. Nhưng mà nếu như người đàn ông mà chị thích đã phạm lỗi lầm mà không có nên phạm, rồi sau đó anh đã nói láo với chị sẽ xử sao? Thật ra đàn ông nói láo với chị là không muốn chị bị tổn hại. Nếu chị thật sự yêu đối phương, tôi nghĩ chị nên tha thứ. Nếu như mà ảnh phạm lỗi lớn thì sao? Như vậy thì phải coi chị yêu ảnh tới cỡ nào. Nếu mà chị coi nặng tới cuộc tình này thì chị sẽ nghĩ cách bên vực cho ảnh, không muốn anh bị tổn hại, cũng như tôi đã xử vậy với anh Hân. Có thể coi như không biết gì hết hay sao? Lãnh cô nương, cô thông minh hơn tôi. Đàn bà trong lúc thỏa đáng cũng nên làm bộ dại dột. Chị nói đúng lắm. Nếu đã yêu một người thì nên bao dung cho họ. Hải Đường, cảm ơn chị. Thiệu tiên sinh, ông thấy sao? Tối quá đi. Vậy bây giờ thế nào? Khá hơn rồi. Vậy hả? Tiên sinh, thị lực của anh thái quá mau ghê lắm. Dù đã uống loại thuốc mà tôi đưa thêm cho ông, nhưng cũng không giảm được sức ảnh hưởng của loại thuốc cũ tới thần kinh thị giác của ông. Càng ngày càng nghiêm trọng. Bác sĩ à, thị lực của tôi bây giờ càng lúc càng giảm sút, với lại số lần chớp sáng mỗi ngày một nhiều. Tình trạng tiếp tục trở ác như vậy, tôi chỉ e là không bao lâu nữa thì ảnh sẽ bị mù. Lý viện trưởng, ông phải nghĩ cách giúp cho anh Hân nha. Hay được. Gần đây tôi có đọc một bài báo về y học. Họ cho biết là hiện tại bên Mỹ có phép trị liệu về điện não nghiên cứu rất thành công, và không cần phải dùng tới thuốc men để chữa trị, đồng thời có thể trị bệnh tinh thần nghiêm trọng hơn. Điện giật não là thế nào? Nói đơn giản, nguyên lý của nó là dùng những dòng điện nhỏ để đả kích vào não bộ, hy vọng có thể giúp cho phần thị giác. Cái gì? Dùng điện để giật não bộ hả? Có lo bị khác hay không? Hồi nhỏ tôi thấy con heo bị sấm sét đánh trúng, mình Mỹ đen thui, còn bốc khói nữa đó, ghê quá. Nếu viện trưởng đề nghị dùng phương pháp này, vấn đề không có lớn đâu. Tôi đã có đọc sách Tây Dương. Hãy đưa ra những phương pháp trị liệu mới thì nhất định sẽ được chuyên gia nghiên cứu và thí nghiệm trước một thời gian. Nhưng Lý viện trưởng nói dùng cách này xuất sắc thành công chỉ có 6 phần. Tại vì họ chỉ có nhận thức sơ bộ về cách trị liệu này, cho nên dùng cách này không có chắc ăn cho lắm. Vậy nghĩa là xá thật mạo hiểm. Không được. Thì phải, lỡ bị cái gì điện giật tới tê liệt thì sao? Phương pháp trị liệu mới thì có tránh được sơ sót, hay là như vậy? Đợi phương pháp này hoàn thiện rồi thì mới đi thử đi nha. Nhưng cặp mắt của Tấn Hân không thể chờ được nữa. Lỡ như mà anh bị mất đi thị lực, tới chừng đó phương pháp hoàn thiện cấp mấy thì cũng vô dụng. Thiên Lục à, có được tìm được nhiều tài liệu vậy hả? Có nhiều tài liệu tôi nhờ các bạn ngoại quốc kiếm về. Ủa, ông Chương Chinh đâu? Chị không có gọi ông tới à? Anh đi Bắc Bình để bàn việc làm ăn. Mấy hôm nay tôi đọc rất nhiều tài liệu về phương pháp điện giật ốc. Thì ra đã có 3 quốc gia đã bắt đầu dùng phương pháp này. Trong đó xác suất thành công của nước Mỹ là cao nhất. Đại đa số người bệnh đều trẻ hơn. Ở bên kia có một vị giảng sư kinh nghiệm về phương pháp trị liệu này, là giảng sư Bạch Dương. Gần đây ông sẽ tới Thượng Hải để giao lưu nghiên cứu. Đây là một cơ hội rất là hiếm hoi. Tôi không muốn Tấn Hân bỏ dở. Chị Thi Lung, chúng ta không phải quyết định không làm hay sao? Tôi chỉ là muốn chị và Tấn Hân thấu hiểu thêm về phương pháp này, rồi quyết định làm hay không. Tôi không muốn Tấn Hân bỏ cơ hội này. Nhưng mà cách này không có được chắc ăn lắm. Tôi biết là Tấn Hân không có cam lòng. Anh Tấn Hân có nói anh vẽ dù bông cũng được mà. Đây chỉ là một cách nói trong lúc bị bí lối. Nếu có thể cho anh chọn, nhất định sẽ chọn may áo dài. Đây là tâm nguyện lớn nhất của anh. Tôi chỉ cần anh trả lời tôi. Nếu loại trừ đi tất cả những yếu tố khác, chỉ theo ý nguyện của anh sẽ chọn lựa thế nào? Tôi thật ra cũng muốn thử, nhưng mà nghĩ tới ba tôi, tuổi đã già rồi. Tôi không có muốn ổng vì tôi phải lo âu nữa. Hân à, con cứ đi làm đi. Ba. Bà sống tới tuổi này rồi, còn sống được bao lâu nữa chứ? Con thì khác, con còn trẻ mà. Đường đời vẫn còn dài, không cần lo lắng cho ba. Ba, con không muốn ba lo lắng.
Bà đã nghĩ suốt rồi. Mọi chuyện có ông trời sắp đặt sẵn. Bình của con á, uống thuốc chữa không khỏi, đã sắp bị mù. Nhưng bây giờ lại xuất hiện phép điện vật này. Như là thằng Sương á đã phù hộ cho con đó. Bác à, vậy là bác đồng ý cho anh Tấn Sương đi tiếp nhận trị liệu này, có đúng vậy hay không? Đương nhiên đồng ý chứ. Thằng Sương đã mở ra cửa sanh tử cho thằng Hân rồi. Tôi là ba của nó, sao lại không đồng ý chứ? Ba. Ôi, cũng may là còn kịp. Chú Vinh. Ý, anh không phải đi bắt bệnh hay sao? Đáng lẽ là như vậy, nhưng mà Tấn Hân phải làm trị liệu việc lớn như vậy thì đương nhiên phải tới ủng hộ ảnh. Cảm ơn anh. Không có gì. Hân à, con sẽ được tai qua nạn khỏi. Dạ biết ba. Anh Nho đã hứa rồi không có được nuốt lời. Anh nói sẽ đưa em đi Hàng Châu ngắm trăng ở Hồ Sen, còn đi Tây Hồ ăn canh chua. Khờ quá đi, anh không biết gì đâu, đừng có lo. Yên chí đi Hải Đường. Mày dạy học rất là tân tiến, anh Tấn Hân nhất định sẽ không sao. Phải có lòng tin, phẫu thuật nhất định sẽ thành công. Cảm ơn. Đừng có đá thêm nữa, đi vô mau đi. Thưa tiên sinh, đây là giảng sư Bạch phụ trách về trị liệu điện giật não. Lần trước kiểm tra chúng tôi đã gặp trường hợp này rồi. Làm phiền ông. Nè, anh không cần khẩn trương. Bây giờ tôi chích cho anh một mũi thuốc mê. Không bao lâu thì anh sẽ bị mê toàn thân như là ngủ mê vậy, không biết gì hết. Sau đó mấy phút thì anh sẽ tỉnh lại. Chừng đó chúng tôi đã hoàn tất. Anh hiểu rồi chứ? Phải ráng nhẹ nhàng một chút. Chắc ngươi dùng sức để anh lại đi. Anh nhẹ nhàng một chút, trị liệu sẽ làm xong mau. Phải dùng sức để tôi chặt lại. Dạ. Đừng bao giờ buông tay. Thưa tiên sinh, nhẹ nhàng một chút đi.全情關心熨貼段段無限，情是針線，原是花布，與你最終相相得到愛，行程舊遠默默記載，留在了。